Today, we're diving into the fascinating topic of language mixing in bilingual children, which is known as mixed utterances. Video này giải thích về hiện tượng trộn ngôn ngữ ở trẻ song ngữ, được gọi là câu nói trộn lẫn. So, first things first, what exactly are mixed utterances? Câu nói trộn lẫn là gì? A mixed utterance is simply the use of words or even just parts of words from both of a bilingual child's languages within a single sentence. For instance, you might hear a child combine a French question phrase with an English sentence, like, "Est-ce que we going home?" Another great example is applying an English ending to a French verb, like saying I'm flatting the cat using the verb flatter. Now, let's look at an early theory, which proposed a single system. Lý thuyết sơ khai, một hệ thống duy nhất. Way back in 1978, researchers Volterra and Tashner suggested that the bilingual child speaks only one language, which is a language system of his own. Năm 1978, Volterra và Tashner cho rằng đứa trẻ song ngữ chỉ nói một ngôn ngữ, đó là một hệ thống ngôn ngữ của riêng nó. This idea was known as the unitary system hypothesis. Đây được gọi là giả thuyết hệ thống đơn nhất. It suggested that bilingual kids start with one combined language system. Giả thuyết này cho rằng trẻ song ngữ bắt đầu với một hệ thống ngôn ngữ hợp nhất. It also proposed that, at first, they don't see words in different languages as equivalents. Thứ hai, ban đầu chúng không xem các từ là tương đương về mặt dịch thuật. And finally, that two separate language systems only develop much later. Thứ ba, hai hệ thống riêng biệt chỉ phát triển ở giai đoạn sau. Okay, but what's the modern view? Well, it's all about two separate systems. Our modern understanding is a complete flip from that early theory. We now know that children have two distinct, differentiated systems right from the start. So, language mixing isn't a sign of confusion at all. It's actually a sign of resourcefulness. And we have plenty of evidence showing children can tell their languages apart early on. Bằng chứng cho thấy trẻ em phân biệt các ngôn ngữ từ rất sớm. Think about it. Kids as young as 2 will actually change which language they use depending on who they're talking to. Trẻ em mới 2 tuổi đã điều chỉnh lựa chọn ngôn ngữ dựa trên người đối thoại. This proves they have an early awareness of their two different language systems. Điều đây cho thấy sự nhạy bén sớm với hai hệ thống ngôn ngữ riêng biệt của chúng. So if it's not confusion, why do children really mix languages? Tại sao trẻ em thực sự trộn ngôn ngữ? It really comes down to 3 main reasons. Có 3 lý do chính cho việc xuất hiện câu nói trộn lẫn. First, they're just imitating the adults around them who often mix languages too. Thứ nhất, bắt chước lời nói của người lớn. Second, they might use a word from the other language to add a little emphasis. Thứ hai, sử dụng một từ từ ngôn ngữ khác để nhấn mạnh. And third, they do it to fill in lexical gaps. You know, when they can't think of the right word in the language they're speaking. Thứ ba, lấp đầy khoảng trống từ vựng khi một từ chưa được biết đến hoặc bị quên. So to sum it all up, language mixing is definitely not a sign of confusion. Tóm lại, trộn ngôn ngữ không phải là dấu hiệu của sự bối rối. It's a completely normal and very resourceful part of becoming bilingual. Đó là một phần bình thường và thể hiện sự tháo vát trong quá trình phát triển song ngữ. This video is brought to you by the IELTS Focus Zalo 08477059973, an English center specializing in IELTS preparation.